Kính thưa quý vị khán giả thân mến, 3 giờ sáng, Biển Đông nổ tung trong ánh lửa. Không một lời báo trước, không một cảnh báo, chỉ một vệt sáng trên radar, rồi tất cả chìm trong tiếng nổ và khói đạn. Những con tàu thép của Việt Nam và Philippines buộc phải xoay pháo, đối mặt trực diện với hạm đội hùng hậu đang tiến đến. Từng quyết định trong vài giây ngắn ngủi có thể định đoạt cục diện cả khu vực. Đêm ấy, mặt biển không còn yên, bầu trời không còn trong. Đó không chỉ là một cuộc đọ sức bằng vũ khí, mà là cuộc thử thách lòng kiên định và tinh thần bảo vệ chủ quyền của những người lính nơi đầu sóng ngọn gió. Nếu bạn muốn chứng kiến cách một liên minh nhỏ dám đối đầu và phản đòn trước sức mạnh vượt trội, hãy cùng tôi theo dõi trọn vẹn video này. Và nhớ bấm like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tin tức quân sự gay cấn nhất, nơi từng giọt mồ hôi, từng quyết định đều có thể đổi bằng sinh mạng giữa biển trời Biển Đông. Giờ thì chúng ta bắt đầu thôi nào. 2 giờ 45 phút sáng, mặt biển phía nam Trường Sa yên ắng đến lạ. Trên nền trời xám đục, từng cơn gió thổi qua, mang theo mùi muối mặn mặn và hơi dầu lạnh. Trên bông tàu hộ vệ Lý Thường Kiệt, những giọt sương đọng trên lan can rung nhẹ theo nhịp sóng. Radar quét vòng, phát ra thứ ánh sáng xanh nhạt hắt lên khuôn mặt những người lính đang dán mắt vào màn hình. Một vệt tín hiệu lạ vừa xuất hiện, mờ và dài hơn bình thường. Sóng phản xạ báo về cho thấy vật thể lớn đang di chuyển cách đó gần 86 hải lý, hướng đông nam Trường Sa. Tín hiệu truyền đến phòng chỉ huy. Đại tá trực ban nhíu mày, ra lệnh giữ toàn bộ kênh liên lạc, không phát sóng chủ động. Ngoài kia, biển bắt đầu gợn lên từng đợt sóng nặng. Những tia chớp xa xa hắt sáng cả một vùng, phản chiếu lên mũi tàu đang cắm sâu vào bóng đêm. Từng tiếng máy phát điện khẽ rung, tiếng thép va vào nhau khô và lạnh. Trong khoang điều khiển, các sĩ quan kiểm tra lại từng hệ thống, từ pháo chính cho tới anten liên lạc. Ở phía tây nam, tàu Trần Hưng Đạo và Đinh Tiên Hoàng đồng loạt chuyển hướng, giữ đội hình tam giác, chuẩn bị sẵn sàng chiến đấu. Không ai nói nhiều, chỉ có những cái gật đầu và ánh nhìn nhanh như trao tín hiệu. Biển Đông trước bình minh như nín thở. Mọi thứ vẫn còn yên, nhưng ai cũng hiểu, chỉ cần một sai lệch nhỏ thôi, cả mặt biển sẽ bùng lên như một cơn giông thép. 3 giờ 10 phút sáng, radar của tàu Lý Thường Kiệt ghi nhận rõ 3 chấm sáng đang di chuyển theo hướng tây nam, cách đội hình ta khoảng 70 hải lý. Sóng phản xạ đều và mạnh, cho thấy đó là những tàu cỡ lớn. Hệ thống định vị xác định tốc độ trung bình của nhóm mục tiêu khoảng 21 hải lý một giờ, di chuyển ổn định theo đội hình hàng dọc. Tín hiệu cùng lúc được chuyển về trung tâm chỉ huy trên đảo Trường Sa. Dữ liệu từ tàu Philippines cũng trùng khớp, xác nhận đó là cụm tàu khu trục Trung Quốc lớp Type 52D đi cùng một tàu tiếp tế. Trên màn hình trung tâm, các chấm sáng nhấp nháy đều, từng nhịp như nhịp tim đang dồn lên trước giờ va chạm. Đại tá chỉ huy Việt Nam đứng lặng vài giây, rồi dứt khoát ra lệnh, giữ vị trí, không khóa radar chủ, toàn đội chuyển sang chế độ cảnh giới cấp 2. Lệnh được truyền đi trong yên lặng. Trên bông, các thủy thủ siết chặt dây đeo mũ bảo hộ, ánh mắt dõi ra biển tối đen. Phía Philippines, tàu hộ vệ Jose Rizal chuyển hướng nhẹ 15 độ, tạo khoảng cách đội hình 5 hải lý để phối hợp theo dõi mục tiêu. Hai bên mở kênh liên lạc mã hóa AESA, chia sẻ trực tiếp tín hiệu radar qua hệ thống bảo mật, không còn là việc quan sát thông thường, mà là giai đoạn theo dõi chiến thuật thật sự. Biển Đông khi ấy không có tiếng súng, chỉ có tiếng máy kêu đều đều, và ánh đèn cảnh báo đỏ hắt lên, từng khuôn mặt căng thẳng, như báo hiệu một cơn sóng dữ đang dần hình thành. 3 giờ 45 phút, tình hình trên bản đồ điện tử bắt đầu rõ nét hơn. Quần đảo Trường Sa xuất hiện một vùng chồng lấn, phạm vi khoảng 2.800 km², đường ranh giới do phía đối phương tuyên bố cắt qua tuyến vận tải và vùng đặc quyền kinh tế của ta. Trên màn hình, các lớp dữ liệu chồng lên nhau, tọa độ mục tiêu, vùng cấm đi lại và các tuyến hàng hải được đánh dấu bằng các vòng đỏ và xanh. Hành động này mang hai mặt. Về hình thức, họ nói là tập trận thường lệ. Về bản chất, đó là một phong tỏa mềm, tạo áp lực lên tuyến vận tải quốc tế và thử phản ứng của Liên minh Việt Nam-Philippines. Đại sứ quán được thông báo song song với việc chỉ huy hải quân nâng cấp quy trình tác chiến. Tại sở chỉ huy, sĩ quan phân tích vẽ lại sơ đồ, đội hình đối phương và xác định điểm yếu. Độ rộng kênh hàng hải bị phong tỏa còn khoảng 40 hải lý, đủ để gây gián đoạn hoạt động thương mại. Các kịch bản được cân nhắc, duy trì quan sát, kéo lực lượng ra, hoặc áp dụng chiến thuật chia cắt. Quyết định cuối cùng là giữ đội hình gần đảo, tăng cường tuần tra và chuẩn bị cho mọi tình huống. Phía Philippines ngay lập tức mở kênh ngoại giao song song, gửi công hàm phản đối. Về mặt tác chiến, họ điều chỉnh tàu hộ vệ tạo thế kẹp, sẵn sàng mở hành lang an toàn cho tàu tiếp tế dân sự. Đây không còn là chuyện kỹ thuật trên radar nữa, mà là bài toán chính trị lồng trong chiến thuật quân sự. Mọi động tác của cả hai bên giờ đây đều phải cân nhắc hệ lụy ngoại giao lẫn tác chiến, tạo nền cho những quyết định có thể khiến mọi thứ bùng nổ. 4 giờ 25 phút sáng, radar của tàu Lý Thường Kiệt bất ngờ nhấp nháy liên tục. Trên màn hình, những vệt sáng chạy loạn xạ, tín hiệu phản xạ mất ổn định. Âm thanh cảnh báo vang lên dồn dập. Tít tít.
Rít kéo dài như ai đó đang siết chặt không gian bằng âm thanh kim loại. Các kỹ sư điện tử lập tức kiểm tra tần số, phát hiện sóng nhiễu ở dải 8 đến 9 GHz. Nguồn phát xuất hiện từ phía đông bắc, nơi hai vật thể bay không người lái vừa được xác định. Không phải nhiễu tự nhiên, họ đang thử phản xạ radar. Một sĩ quan nói khẽ. Đại tá chỉ huy không trả lời, chỉ gật đầu và ra lệnh ngắn gọn, kích hoạt chế độ nhiễu ngược báo đen 3. Hai kỹ sư cùng lúc nhập lệnh, bàn tay di chuyển nhanh trên bảng điều khiển. Màn hình chuyển sang sắc, trắng mờ, rồi lập tức hiện lại, tín hiệu nhiễu của đối phương bị phản xạ ngược, tạo thành vùng trắng xóa trên không trung. Cả con tàu rung nhẹ, âm thanh của sóng đập vào mạn hòa cùng tiếng máy kêu rền rĩ. Không ai nói thêm lời nào. Mỗi người tập trung vào vị trí của mình, mắt dán lên các con số đang biến đổi. Những chấm sáng trên radar biến mất dần, chứng tỏ tín hiệu của máy bay đối phương bị cắt tạm thời. Chỉ vài chục giây yên tĩnh, rồi tiếng cảnh báo lại vang lên. Trên màn hình, vệt phản xạ mới xuất hiện, mạnh hơn, sắc nét hơn. Cuộc chiến vô hình trên dải sóng điện tử đã bắt đầu thật sự. Không có tiếng nổ, chỉ có âm thanh của kim loại, gió và nhịp tim đang dồn lên trong căn phòng chật kín người. 5 giờ 5 phút sáng, một vệt khói trắng xé ngang chân trời. Từ đội hình đối phương, một quả tên lửa chống hạm lao đi, đường bay thấp, tốc độ lớn. Trên màn hình, nó hiện là vệt sáng tiến thẳng về phía đội hình ta, ở khoảng cách 14 hải lý. Tiếng báo động trên bông réo lên, thủy thủ chụp tay vào tay nắm, mắt dán vào ống ngắm. Trên khoang điều khiển, sĩ quan pháo hô lên lệnh triển khai mồi nhiệt và mồi radar. 3 phao nhiễu bắn lên mặt nước, bốc cháy, tạo thành những đốm lửa như sao rơi. Cùng lúc, 2 mồi phản xạ điện tử nổ bung thành vòng sáng, làm nhiễu hình ảnh mục tiêu trên kính hiển thị. Quả tên lửa vọt qua lớp mồi bẫy, rồi thay đổi góc bay. Nó quét qua, đánh trúng một vùng nước trống, tạo cột nước cao hơn 8 mét, sóng xung kích dội vào mạn. Tàu khiến mọi người nghiêng người để giữ thăng bằng. Mùi cháy khét nhẹ nhẹ, hơi muối và dầu hòa vào nhau. Trên bong, tiếng gió lớn, tiếng máy phát điện rền rền. Thuyền trưởng nghiêng người nhìn ra đèn pha, ra lệnh. Giữ đội hình, tiếp tục kích hoạt phòng thủ tầng thấp. Pháo tầm gần xoay, nòng sẵn sàng. Phía đối phương ngay tức khắc đáp trả bằng loạt pháo 76 ly. Bọt nước tung cao như mưa đạn, trong vài phút căng như dây đàn, không ai dám thở mạnh. Đây là cảnh chiến đầu tiên, đạn thật chạm mặt nước, tiếng nổ và khói nối tiếp nhau. Từ không gian vô hình của radar, cuộc đối đầu đã bước vào thực tế, mỗi quyết định bây giờ mang tính sống còn. 5 giờ 45 phút, từ sở chỉ huy Cam Ranh, lệnh phản ứng được đọc ngắn gọn, dứt khoát như một bản nhạc quân sự. 2 chiếc tàu ngầm lớp Kilo được lệnh rời vị trí neo, di chuyển về khu vực ẩn nấp ở độ sâu khoảng 90 m, bật chế độ sonar thụ động, tuyệt đối không phát tín hiệu chủ động. Đây không còn là phản ứng ngẫu hứng nữa, mà là một kế hoạch có tên mã, được chuẩn bị sẵn trước. Trên mặt nước, tàu hộ vệ Lý Thường Kiệt và Trần Hưng Đạo điều chỉnh đội hình, tạo hành lang song song, cách nhau khoảng 5 hải lý. Mục tiêu của hành lang này là khóa góc bảo vệ, buộc đội hình đối phương phải kéo dài tuyến hộ tống. Tàu Philippines thay đổi vị trí, bám sát theo hình cánh quạt để che chắn phía sau. Mọi chuyển động đều được tính toán theo tọa độ, tốc độ và thời gian đến điểm chéo. Trong phòng chỉ huy, sơ đồ tác chiến hiện lên rõ. Một tuyến tác chiến trên mặt nước phối hợp chặt chẽ với tuyến ngầm dưới nước. Tàu ngầm đội mũ nón yên lặng, chờ tín hiệu đánh chéo. Các bộ phận điện tử đồng bộ, kênh liên lạc mã hóa đảm bảo dữ liệu mục tiêu truyền về trung tâm trước khi quyết định phóng. Giọng chỉ huy lạnh, không cảm xúc. Giữ yên, quan sát, chờ lệnh. Khi có mục tiêu xác thực, chuyển sang giai đoạn tấn công ngầm. Mọi người hiểu rõ trách nhiệm. Ở đây, không có chỗ cho sai sót. Trận đánh đã được nâng lên một tầng mới, từ phản ứng sang chủ động, từ phòng thủ chuyển sang phản công có kế hoạch và kỷ luật. 6 giờ 20 phút, bầu trời chợt vỡ, một loạt ánh lửa khẽ lóe rồi bùng mạnh trên mặt nước. Tiếng nổ đầu tiên như búa bổ vào thân tàu, rung cả bong. Khói đen cuộn lên, mùi khét sộc vào mũi. Một UAV hạ độ cao, lắc mạnh rồi rơi, vệt lửa kéo dài trước khi biến mất dưới sóng. Thủy thủ trên bung hét lên, chạy về vị trí. Các khẩu pháo xoay, nòng nhả ra chuỗi lửa trắng. Tiếng rít của đạn, tiếng kim loại va vào kim loại, rồi lại là khoảng lặng ngắn đủ để người ta nghe thấy tim mình đập. Pháo 76 của đối phương trả đũa, từng quả vỗ vào nước, bọt trắng tung như mưa. Cột nước cao dội vào mạn tàu, mọi người gồng người giữ thăng bằng. Trên màn hình, các chấm đỏ di chuyển nhanh, báo động liên tục. Sĩ quan điều khiển hét lệnh, mắt dán vào tọa độ. Một quả, đạn nổ gần, sóng xung kích làm văng mấy thùng nhiên liệu, lửa bùng lên lẻ tẻ. Người lính cứu hỏa chạy như bay, vòi nước lao vào lớp khói. Trong vài phút hỗn loạn ấy, mọi tính toán chiến thuật phải gộp lại với phản xạ sinh tồn. Đây là cú chạm đầu tiên, cú chạm làm lộ rõ ý đồ của đối phương, không còn là cảnh báo nữa. Trận đánh đã bước vào giai đoạn chịu đựng và trả đòn, áp lực tăng lên theo nhịp nổ. Mọi quyết định lúc này mang tính sống còn. 7 giờ sáng, dưới mặt biển, không có ánh nắng.
chỉ còn những vệt sáng lờ mờ màu lam xuyên qua làn nước đục. Ở độ sâu gần 90 mét, hai tàu ngầm lớp Kilo lặng lẽ trườn đi, thân thép đen bóng phản chiếu ánh sáng yếu như hơi thở của đại dương. Mọi âm thanh trên bông biến mất, chỉ còn tiếng sonar ping nhẹ vang lên từng nhịp đều đặn, vọng đi rồi tan dần trong nước lạnh. Trong buồng điều khiển, ánh đèn đỏ chiếu lên những khuôn mặt căng thẳng. Sĩ quan sonar áp tai vào ống nghe, mắt không rời rải tín hiệu nhấp nháy. Một tiếng vang lạ vừa xuất hiện ở hướng Tây Bắc, độ sâu 70 mét, cách vị trí tàu khoảng 24 hải lý. Tín hiệu rõ ràng, đó là tiếng chân vịt của tàu hộ tống đối phương lớp Type 56A. Trung tá Hải ra lệnh giữ hướng, giảm tốc, chuẩn bị phóng ngư lôi. Hai quả ngư lôi UGST được nạp vào ống, đèn báo chuyển từ đỏ sang xanh. Một giọng nói vang lên nhỏ nhưng dứt khoát. Khoảng cách 22 hải lý, phóng. Cả thân tàu rung nhẹ, dòng nước cuộn lại, hai vệt sáng mờ xanh lao đi, xoáy sâu vào bóng nước. Vài giây im lặng tuyệt đối, rồi một tiếng nổ trầm, kéo dài. Sóng âm dội ngược về, cả buồng chỉ huy rung lên. Trên mặt biển, từ xa, một cột nước khổng lồ bốc cao, khói đen lan rộng. Sĩ quan sonar báo, mục tiêu thứ nhất mất tín hiệu, mục tiêu thứ hai rút lui về hướng đông. Trung tá Hải khẽ gật đầu, mắt vẫn nhìn thẳng vào màn hình sonar. Không ai nói thêm. Dưới đáy biển lúc này, chỉ còn tiếng động cơ đều đều và âm thanh nặng nề của nước đang ép quanh thân tàu. Cuộc chiến vô thanh ấy vừa kết thúc một hiệp, nhưng đại dương vẫn đang chờ đợi những dung chuyển tiếp theo. 8 giờ 5 phút sáng, trên nền trời xám bạc, vài vệt mây bị xé bởi tiếng phản lực và vệt khói đỏ rạch ngang. Hệ thống phòng không của ta đã khóa mục tiêu, đèn cảnh báo nhấp nháy, mọi người trên bung căng như dây đàn. Phía trên, 4 UAV cảm tử lao về đội hình đối phương. Chúng nhỏ nhưng nhanh, bay theo đội hình chữ V. Lúc đó pháo tầm xa và hệ thống VL Mika sẵn sàng. Một loạt hỏa lực trả đũa bắn lên, vệt lửa cắt bầu trời. Hai UAV bốc cháy, rơi thành vệt lửa xuống biển. Cùng lúc, máy bay trinh sát WZ-7 của đối phương thả bom nhiễu, tạo mảng khói và gây nhiễu radar. Nhưng đội tác chiến điện tử của ta đã chuyển sang kênh dự phòng. Tín hiệu mục tiêu vẫn được truyền về trung tâm. Trên màn hình, chỉ số tốc độ và cao độ nhảy múa liên tục. Một tên lửa đối, hạm KH-3-15 được phóng từ tàu Đinh Tiên Hoàng, bay thấp sát mặt nước, đi thẳng vào vùng kín. Tên lửa vượt qua lớp phòng thủ, chạm mục tiêu phụ, nổ lớn, mảnh vỡ bắn tung lên cao như pháo. Phía địch hụt hẫng, lưới phòng không bị xé một mảng. Pháo tầm xa của Philippines bắn chặn, tạo cột nước trắng cao. Trên bong, tiếng hò reo khẽ vang lên nhưng không ai mừng quá sớm. Các trạm radar đáy biến đổi liên tục, báo về tọa độ mục tiêu mới. Dữ liệu được phân tích, ưu tiên khóa mục tiêu nguy hiểm nhất. Khóa được mục tiêu chính, hệ thống phòng không bắn dày đặc, hai quả bị hạ, một quả khác vượt qua và nổ cách đội hình vài trăm mét. Khói lan, ánh sáng và tiếng nổ hòa thành một bức tranh hỗn loạn. Đây là cao trào của trận không chiến và phòng không tổng lực, nơi mọi chủng loại vũ khí cùng lúc được thử thách. 8 giờ 40 phút sáng, lệnh phản công được phát ra ngắn gọn, không kèn trống, không tiếng hô. Chỉ trong vài giây, những ống phóng tên lửa trên tàu Lý Thường Kiệt bật mở. 12 quả Iran rời bệ, khói trắng phụt lên, tiếng rít vang dội, đường bay thấp cắt mặt biển. Trên radar, từng vệt sáng lao nhanh, tạo thành dải chớp bạc hướng thẳng về đội hình đối phương. Phía xa, tàu ngầm Kilo cũng phóng ngư lôi từ độ sâu 70 mét. Hai quả đạn thép lao đi trong im lặng, chỉ có bọt trắng xoáy nhẹ trên mặt nước. Khi va chạm, một khối lửa khổng lồ bốc lên, ánh sáng phản chiếu lên cả thân tàu Philippines đang áp sát hỗ trợ. Đội hình địch vỡ ra, một tàu khu trục nghiêng hẳn, khói đen cuộn lên như cột khói nhà máy. Trong khoang điều khiển, các sĩ quan không reo, chỉ nhìn. Một tiếng mục tiêu chính đã bị vô hiệu hóa vang lên khô khốc. Đại tá chỉ huy gật đầu, ra lệnh ngắn gọn. Ngừng bắn, giữ vị trí, theo dõi rút lui. Phía đối phương bắt đầu tản ra, tốc độ giảm dần. Những chấm đỏ trên màn hình radar biến mất từng cái. Biển Đông trở lại sắc xám tĩnh lặng, chỉ còn khói mỏng trôi lững lờ trên mặt nước. Ánh nắng đầu trưa phản chiếu lên những vệt dầu loang, lóe lên rồi tắt. Không ai mừng rỡ. Mỗi người đều hiểu, đây không phải kết thúc, mà chỉ là khoảng lặng ngắn ngủi sau cơn bão thép. Trên bong, gió thổi lạnh, sóng vỗ nhẹ và màu trời dần chuyển sang vàng nhạt. Một ngày dài khép lại, mang theo mùi khói và sự kiên định của những người lính giữa biển trời. Biển Đông chiều hôm ấy yên ắng trở lại, chỉ còn những con sóng nhẹ vỗ vào mạn tàu như nhắc về một trận chiến vừa đi qua. Khói tan, nước phẳng, nhưng đâu đó vẫn còn âm vang của tiếng thép, tiếng tim người và cả mùi thuốc súng còn vương trong gió. Những người lính đứng lặng, nhìn về phía chân trời, nơi ánh mặt trời sắp tắt trên mặt biển loang màu đồng đỏ. Họ biết, sóng gió có thể dừng lại, nhưng sự cảnh giác thì không bao giờ được phép ngủ quên. Câu chuyện hôm nay không chỉ là một trận chiến giả định, mà là lời nhắc về lòng kiên cường và tinh thần bảo vệ biển trời quê hương. Nếu bạn cảm thấy tự hào hay có suy nghĩ riêng về kịch bản này,
Hãy để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh để cùng tôi theo dõi những câu chuyện tiếp theo về chiến lược, lòng dũng cảm và những phút giây nghẹt thở trên mặt biển này. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.